Em xin chào tất cả các bác nhé. Các bác thân mến, thì trong thời gian vừa rồi rất đáng buồn đối với bà con nông dân chúng ta là cái giá cây chanh dây đã lao dốc, dẫn đến trường hợp một số bà con là khốn đốn, rất khó khăn trong cái việc đầu tư chăm sóc và phát triển cây chanh dây. Thì một số bà con cũng đã comment vào cái video của em, chia sẻ là theo em thì có nên cái giá chanh dây hiện nay nó rẻ như vậy thì chúng ta có nên phá bỏ để trồng cây trồng khác hay không. Thì hôm nay em cũng làm video này chia sẻ với các bác về cái nhận định của em, là xem đối với giá chanh dây như hiện nay rất rẻ, từ 3 đến 7 ngàn đồng, dẫn đến bà con thua lỗ, thì chúng ta có nên phá bỏ và chuyển đổi một loại cây trồng khác có giá trị cao hơn hay không. Xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Radio. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và tung chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Thì trong những năm gần đây, đặc biệt là năm 2022 và những cái tháng đầu năm 2023 này, giá chanh dây tăng rất cao các bác ạ. Bình quân giá từ 15 đến 30 ngàn đồng trên 1 kg. Và một số bà con nông dân đầu tư trồng chanh dây có cái giá trị, cái lợi nhuận rất cao. Để cũng xuất phát từ cái giá chanh dây cao đột biến như vậy thì khiến bà con nông dân chúng ta là thấy cái lợi nhuận nên là ồ ạt phát triển không theo một cái quy hoạch nào cả. Và hiện nay theo em nắm bắt được thì so với năm 2022 thì hiện nay cái diện tích chanh dây tăng gấp nhiều lần. Và quá trình trồng chanh dây thì bà con chúng ta cũng chưa tìm hiểu kỹ về cái kỹ thuật trồng và chăm sóc chanh dây. Đặc biệt là chúng ta cũng chưa quan tâm nhiều đến cái nguồn gốc cây giống, và dẫn đến cái sản lượng của chanh dây chúng ta hiện nay là cũng không cao. Vì cái cây chanh dây là một cây mặc dù cũng khá dễ trồng các bác, tuy nhiên là một cây cũng khá khó tính về các cái loại sâu bệnh, và đặc biệt là các cái lượng phân bón. Chúng ta phải bón phân cho nó đảm bảo phù hợp để đảm bảo được cái chất lượng quả khi chúng ta làm ra những cái sản phẩm có chất lượng và giá trị cao. Thì quá trình trồng thì chúng ta cũng không ký kết với các cái liên kết với các cái doanh nghiệp thu mua, và dẫn đến là tình trạng cái đầu ra nó cũng không ổn định. Thì bắt đầu từ sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 thì giá chanh dây rất thê thảm. Bình quân giá từ 3 đến 7 ngàn đồng và có nơi xuống tới 2 ngàn các bạn. Rất đáng buồn. Và ở địa phương em nói riêng và các tỉnh, đặc biệt các tỉnh Tây Nguyên hiện nay nói chung, thì cái diện tích cây chanh mới trồng, diện tích chanh mới trồng khá nhiều, nên dẫn đến ảnh hưởng đến cái giá cả, có thể là sẽ một thời gian dài mới khôi phục lại được. Thì chúng ta trồng chanh dây thì ngoài chúng ta đầu tư giàn, hệ thống giàn leo cũng khá tốn kém, thì phải thường xuyên tưới nước và các loại phân bón, thuốc bảo vệ thực vật là khá tốn kém. Với giá này thì bà con nông dân chúng ta là khả năng sẽ lỗ lặng. Tuy nhiên, để trả lời cái câu hỏi của một bác đã comment vào video của em là có nên phá bỏ để phát triển một loại cây trồng khác hay không, thì đây cũng là một câu hỏi rất hay các bác. Và đối với bản thân em ấy thì em có một lựa chọn. Đối với các bác thì cũng có rất nhiều các cái lựa chọn khác nhau, làm sao cho nó phù hợp và thuận lợi nhất đối với vườn cây trồng của nhà mình. Tuy nhiên theo em, với giá chanh hiện nay mà chúng ta đã vội vàng phá bỏ đi thì là có một điều rất đáng tiếc. Tại vì xưa nay bà con chúng ta có một cái thói quen là thường là cây gì rẻ thì chúng ta sẽ phá bỏ để trồng những cái cây có giá hiện nay là đang cao. Và chúng ta trồng và phát triển cái diện tích rất lớn mà không theo quy hoạch thì đây là một cái rất nguy hiểm các bác. Vì hiện tại những cây
trồng có cái giá thành không cao, và chúng ta phá đi để trồng những cái cây có cái giá thành hiện tại cao hơn. Thì khi chúng ta trồng tự phát như vậy thì không chỉ mình chúng ta mà rất nhiều người trồng, và dẫn đến cái diện tích và sản lượng lại tăng rất nhiều. Và cũng theo như các cây trồng khác cũng như cây chanh dây hiện nay thì cái quy luật cung cầu mà các bác cung quá nhiều thì đương nhiên là cái giá thành của chúng ta sẽ lại bị tụt dốc và sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái kinh tế của chúng ta. Mà đối với tất cả các loại cây trồng, không chỉ cây chanh, mà khi giá xuống thấp mà chúng ta đều phá bỏ để trồng cây khác. Và cứ như vậy thì đảm bảo với các bác là không bao giờ chúng ta có những sản phẩm có giá trị cao để chúng ta tiêu thụ ra thị trường. Còn đối với cái chanh dây này thì từ khi chúng ta trồng đến khi thu hoạch xong thì thời gian nó khoảng 2 năm cơ các bác. Chứ không phải như một số loại cây trồng khác chúng ta chỉ thu thời vụ một vài tháng là xong. Nên là theo cái quan điểm riêng của em thì những cái vườn chanh chúng ta đã trồng và chăm sóc, đã đầu tư rất nhiều tiền rồi, thì chúng ta nên giữ nguyên, không nên phá bỏ nó lúc này. Và kể cả những cái vườn chanh dây mới trồng các bác nhé. Tại vì khi chúng ta phá bỏ là chúng ta đã mất một khoản tiền đầu tư rất lớn ban đầu, và để chúng ta lại đầu tư thêm một khoản tiền nữa để phát triển cái giống cây trồng khác. Và cũng không phải vì cái giá chanh nó quá rẻ mà chúng ta không quan tâm đến việc đầu tư tưới tắm, phân bón và chúng ta bơm các cái loại thuốc phòng trừ sâu bệnh. Để khi chúng ta không quan tâm thì sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái chất lượng của sản phẩm, và khi chúng ta bán sản phẩm của chúng ta rất khó và cái giá thành nó sẽ không cao. Thì bên cạnh cái việc duy trì và phát triển những cái vườn chanh chúng ta đã trồng, thì em cũng khuyên các bác là trong giai đoạn này chúng ta không nên phát triển thêm những diện tích mới. Tại vì theo em được biết thì hiện nay những cái vườn chanh mới trồng khá nhiều, nên là sang năm cái sản lượng, cái sản phẩm chanh này của chúng ta sẽ rất cao, rất nhiều, và cũng sẽ ảnh hưởng đến cái giá cả của thị trường. Thì đối với cây chanh dây thì cái thời gian thu hoạch chúng ta cũng khá dài, nên là trong quá trình thu hoạch thì thời gian đầu như giá hiện nay thì có thể chúng ta sẽ lỗ, nhưng không có cây gì mà sản phẩm ra mà rẻ mãi được các bác ạ. Nên là sẽ có lúc cái giá cả nó sẽ hồi phục dần, và đấy là những cái thời điểm thuận lợi để chúng ta thu hồi vốn. Thì mặc dù là cái lợi nhuận nó không cao như những cái thời điểm vừa rồi, giá chanh nó lên quá cao, tuy nhiên là cũng đối với bà con nông dân chúng ta có thể thu hồi vốn và không bị lỗ. Đây là một thành công rồi. Em nhớ có những cái thời điểm mà cây cà phê nó xuống giá và cây hồ tiêu lên giá rất cao, có thời điểm lên tới 200.000 một kg. Thì một số bà con ở đặc biệt vùng Tây Nguyên đã ồ ạt phá bỏ cây cà phê để trồng cây hồ tiêu. Đây là cũng không theo cái quy hoạch định hướng nào cả và tự phát, thì cũng rất nguy hiểm. Và đến một thời gian do cái khí hậu và chúng ta trồng không đúng kỹ thuật nên dẫn đến cây hồ tiêu chết hàng loạt, và cái sản phẩm hồ tiêu thì cũng không cao, chất lượng không được cao. Nên là khi cây hồ tiêu chết thì rất nhiều bà con nông dân khốn đốn, vì cái vốn đầu tư vào trồng cây hồ tiêu rất cao các bác ạ. Từ đầu tư trụ cọc đến cây giống là rất cao, và dẫn đến một số bà con lâm vào tình trạng nợ nần do vay vốn, vay tiền về để đầu tư. Nên là theo quan điểm của em ấy thì thực tế thì cây chanh dây trong cái giai đoạn này đang rất hợp với lại khí hậu của nhưỡng và phát triển rất tốt. Nên khi chúng ta trồng và chăm sóc được một dàn chanh dây cũng đã là một cả quá trình và đầu tư khá nhiều vốn. Nên bà con chúng ta cũng không nên quá nôn nóng
để phá bỏ những cái diện tích chanh dây đang hiện có. Một số vườn đang bắt đầu vào thu hoạch và một số vườn hiện nay cũng bà con nông dân mới trồng. Mà chúng ta cũng cần phải tập trung đầu tư chăm sóc hơn nữa để đảm bảo về cái chất lượng của quả chanh khi được thu hoạch. Và bên cạnh đó thì chúng ta cũng có thể là xen canh với các loại cây trồng khác, để khi hết mùa vụ thu hoạch chanh dây thì chúng ta sẵn sàng chuyển đổi sang một cái cây trồng khác mà chúng ta đã trồng trước rồi. Thì nó tiết kiệm được hơn cái thời gian và vốn đầu tư rất nhiều. Và thực tế theo tính toán ấy, thì nếu giá chanh dây của chúng ta cứ ổn định ở mức 5 đến 10 ngàn thì đối với người nông dân chúng ta, sau khi trừ chi phí thì chúng ta vẫn có lợi nhuận. Tuy nó không cao bằng lúc cái thời điểm mà giá nó đội lên quá cao, tuy nhiên đối với người nông dân chúng ta, khi chúng ta trồng và có những sản phẩm có lợi nhuận là đã là một điều rất may mắn và thành công rồi. Nên đối với bản thân em thì thực ra em cũng đang trồng khá nhiều những diện tích cây chanh dây các bác ạ. Nhưng em vẫn rất bình tĩnh và tiếp tục đầu tư. Đây các bác thấy tiếp tục đầu tư được vườn chanh dây như em vẫn rất xanh tốt và cho ra nhiều trái. Hiện nay đối với vườn này của em có 2.000 mét vuông và một ngày em thu nhập bình quân khoảng 300 kg. Và nếu chúng ta bán được với giá bình quân khoảng 5.000 đồng trên 1 kg thì thực tế là chúng ta cũng vẫn có cái lợi nhuận, không bị thua lỗ. Nên là theo em thì các bác trong giai đoạn này vẫn cứ yên tâm và trồng chăm sóc cây chanh cho nó đảm bảo chất lượng, hiệu quả, làm sao để thu được cái sản lượng được nhiều. Thì nhân tiện ra thăm cái vườn chanh dây và trả lời một số cái comment của các bác trên cái video trước của em, thì em cũng chia sẻ cái quan điểm của mình về cái giá chanh dây hiện nay rất rẻ thì chúng ta nên phá bỏ, có nên phá bỏ hay không. Thì đây là cái quan điểm cá nhân của em các bác nhé. Còn cũng tùy vào tình hình từng gia đình, điều kiện kinh tế, thổ nhưỡng và các cái vấn đề, các cái điều kiện khác để chúng ta quyết định phát triển cây trồng cho nó phù hợp, có nên giữ hay là phá bỏ cái diện tích chanh dây hiện có của chúng ta. Để em chia sẻ để các bác tham khảo. Em xin dừng video ở đây nhé. Em xin kính chào tạm biệt các bác. Cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi. Em xin hẹn gặp lại các bác ở video sau.